Luận Bảo Vương Tam Muội, tên đầy đủ là Bảo Vương Tam Muội Niệm Phật Trực Chỉ, là một tác phẩm quan trọng do thiền sư Diệu Hiệp đời nhà Minh, Trung Hoa soạn thảo. Khi nhắc đến luận này, người ta thường nhớ nhất đến một phần nội dung cốt lõi của nó, đó là 10 điều tâm niệm. Tại sao 10 điều tâm niệm lại nổi tiếng đến vậy? Vì 10 điều này không dạy ta cách trốn tránh khổ đau, mà là cách đối diện và chuyển hóa các loại nghịch cảnh thành công phu hàm dưỡng, tu tập. Triết lý chủ đạo ở đây chính là nghịch lý để thăng tiến. Luận còn gọi đây là 10 hạnh không cầu, tức 10 điều không cần phải cầu. Đó là không bệnh khổ, không hoạn nạn, không khúc mắc, không ma chướng dễ thành tựu, lợi cho mình, thuận ý mình, được đền ơn, có lợi ích và được thấu hiểu. Vì vậy, luận viết, hãy lấy bệnh khổ làm thuốc thần, lấy hoạn nạn làm giải thoát, lấy khúc mắc làm thú vị, lấy ma quân làm bạn đạo, lấy khó khăn làm thích thú, lấy kẻ tệ bạc làm người giúp đỡ, lấy người chống đối làm nơi giao du, coi thi ân như đồi dép bỏ, lấy sự xả lợi làm vinh hoa, và lấy oan ức làm cửa ngõ đạo hạnh. Nên nếu biết chấp nhận trở ngại thì sẽ được thông suốt, mà cầu mong thông suốt thì lại bị trở ngại. Điều thứ nhất, nghĩ đến thân thể, đừng cầu không bệnh khổ, vì không bệnh khổ thì dục vọng dễ phát sinh. Sự tồn tại của sinh mệnh vốn dĩ là một cuộc đối thoại không hồi kết giữa thân và tâm, giữa hữu hạn và vô cùng. Khi cơ thể ở trạng thái sung mãn tuyệt đối, con người dễ rơi vào một loại u mê và ảo tưởng. Trong trạng thái này, các giác quan trở nên tham lam, tâm trí bị che lấp bởi ảo tưởng rằng sự sống là bất tử và quyền năng của cá nhân là vô hạn. Đây chính là mảnh đất màu mỡ để dục vọng, những ham muốn bản năng và sự chấp ngã trỗi dậy mạnh mẽ. Pháp của Phật khi nói về khổ đau, không nhìn nhận tình trạng bệnh khổ như một kẻ thù, mà như một phương tiện giúp chúng ta phản tỉnh. Bệnh khổ đóng vai trò là một trạm nghỉ của dòng tâm, cắt đứt dòng chảy cuồn cuộn của những vọng tưởng trong tâm. Khi thân thể suy vi, mọi lớp vỏ bọc hào nhoáng của danh lợi và sự hưởng lạc bỗng chốc trở nên vô nghĩa. Chính trong sự bất lực của xác thân, không còn điểm tựa ở bên ngoài, con người buộc phải quay vào bên trong để điều dưỡng nội tâm của mình. Đừng cầu mong một cơ thể như kim cương bất hoại, bởi sự cứng cáp quá mức đôi khi lại dẫn đến sự xơ cứng của tâm hồn. Hãy coi bệnh khổ là một vị thầy nghiêm khắc, dùng nỗi đau để mài giũa sự tỉnh thức, biến những giới hạn của thân xác thành chất liệu để xây dựng một tâm thức vô biên. Điều thứ hai, ở đời đừng cầu không hoạn nạn, vì không gặp hoạn nạn thì tự mãn nổi dậy. Sự thuận lợi quá mức thường là một cái bẫy êm ái cho nhận thức. Khi một cá nhân tồn tại trong một môi trường thiếu vắng sự phản kháng của nghịch cảnh, cái tôi có xu hướng bành trướng, vô giới hạn. Nếu mọi ý muốn đều được đáp ứng, con người dễ lầm tưởng mình là trung tâm của vũ trụ, từ đó nảy sinh tâm lý kiêu sa, một trạng thái vừa ngạo mạn về vị thế, vừa xa rời thực tại khách quan. Hoạn nạn, nghịch cảnh, ác nghiệp không cần được xem là một sự trừng phạt hay vận rủi, mà là một phép thử tất yếu để duy trì khả năng cân bằng của tâm. Khó khăn nhiều lúc sẽ đóng vai trò là áp lực cần thiết để mài mòn những góc cạnh sắc nhọn của lòng kiêu hãnh. Chính trong sự hoang mang với những giới hạn của kiếp người, con người mới buộc phải nhìn lại mình, nhận ra sự nhỏ bé của cá nhân trước dòng chảy của nhân quả. Người đời thường nói, đừng cầu nguyện con đường bớt gập ghềnh, hãy cầu nguyện cho một đôi chân vững chãi. Bởi lẽ, ngạo nghễ kiêu mạn dẫn đến sự suy giảm phẩm giá, còn hoạn nạn chính là bậc thang để bước trên con đường của đức hạnh và trí tuệ chân thật. Điều thứ ba, cứu xét tâm tánh, đừng cầu không khúc mắc, vì không khúc mắc thì sợ học không vượt bậc. Nếu coi tâm trí là một dòng sông, thì những khúc mắc chính là những gành đá, là những dòng xoáy dữ dội tạo nên sức mạnh cho dòng chảy. Trong giai đoạn tu học và cầu thị, một tâm trí hoàn toàn phẳng lặng, thiếu vắng sự mâu thuẫn, thường là dấu hiệu của sự trì trệ hoặc một niềm tin mù quáng và cực đoan. Sự tiến hóa của nhận thức chỉ xảy ra khi giải quyết được mối sự xung đột giữa cái đã biết và cái chưa biết, giữa bản năng lối mòn và khát khao đạt đến chân lý tối thượng. Khúc mắc đúng chỗ không phải là rào cản của trí tuệ, mà chính là nhiên liệu của nó. Khi ta soi dọi vào tâm tánh mình và bắt đầu đối diện với những bối rối, hoài nghi về bản thân, sự lưỡng lự giữa lý và tình, sự mâu thuẫn giữa đúng và không đúng, thậm chí là hoài nghi chính cái sự hoài nghi, vân vân, thì đó chính là lúc cánh cửa của trí tuệ đã bắt đầu hé mở. Điều thứ tư, xây dựng đạo hạnh, đừng cầu không bị ma chướng quấy nhiễu, vì không bị ma chướng thì chí nguyện không kiên cường. Trong hành trình kiến tạo một nhân cách cao thượng hay một đạo hạnh vững chãi, sự hiện diện của ma quân, tức những thế lực cản trở, những cám dỗ hay nghịch thù,
Chúng không phải là rủi ro ngoài ý muốn, mà là một thành tố khẳng định giá trị lớn lao của thành tựu. Vì một sức mạnh vượt bậc chỉ thực sự được xác lập khi nó có vật đối kháng đủ tầm để vượt qua. Chí nguyện của con người nếu chỉ tồn tại trong môi trường thuận lợi sẽ mãi là một ý niệm mong manh, một vàng chưa qua thử lửa. Đức hạnh, phẩm giá không thể được xây dựng trong chân không hay trong sự tĩnh lặng tuyệt đối của phòng kín. Nó cần được tôi luyện giữa các biến động, nơi những giá trị đạo đức luôn bị thách thức bởi sự công kích, lòng đố kỵ và những cạm bẫy tinh vi. Trong cái nhìn nhất nguyên, ranh giới giữa thuận và nghịch được xóa nhòa. Khi tâm ta đủ rộng lớn, mọi sự chống đối đều trở thành chất liệu để vun bồi hạnh nhẫn nhục và lòng từ bi. Điều thứ 5. Việc gì cũng đừng cầu dễ thành, vì dễ thành thì khinh khi nổi dậy. Khi một mục tiêu được chinh phục mà không đòi hỏi những nỗ lực và hy sinh, thành quả đó đôi khi đã bị tước đi vẻ đẹp của nó. Chiến thắng mọi thứ một cách dễ dàng là mầm mống của khinh suất và bất cẩn. Khi mọi việc diễn ra quá suôn sẻ, chúng ta có xu hướng lầm tưởng rằng thế giới vận hành theo ý chí của mình. Sự dễ dàng thành tựu tạo ra một màn sương mù ảo tưởng, khiến ta coi thường quy luật khách quan, coi thường sự đóng góp của người khác và nguy hiểm nhất là coi thường chính những giới hạn mà ta cần vượt qua. Đây là lúc tự tin trở thành tự mãn, người ta bắt đầu mất đi khả năng lắng nghe và học hỏi, mất dần khả năng nhận thức đúng đắn về bản thân mình. Họa hoạn luôn ẩn nấp trong những bất cẩn vi tế. Thành tựu đích thực không chỉ đo bằng độ lớn của mục tiêu mà còn bằng khoảng cách của tâm thức từ lúc bắt đầu tới khi về đích. Vì vậy, nhờ đối diện chướng ngại, tâm thế chúng ta mới có cơ hội nhìn lại để chậm lại, duy trì sự cẩn trọng và mực thước trên hành trình hoàn thiện chính mình. Điều thứ 6. Giao tiếp đừng chỉ cầu lợi cho mình, vì cầu lợi mình thì tổn thương đạo nghĩa. Đây bài học sâu sắc về sự cân bằng, nhắc nhở chúng ta về sự cân bằng giữa quyền lợi và lương tâm. Dù trong xã giao hay hợp tác, nếu chỉ chăm tìm kiếm phần thắng hoặc lợi nhuận cho bản thân, thì sớm muộn gì chúng ta cũng sẽ vi phạm những nguyên tắc về sự công bằng, lòng chân thành, trung thực, tử tế. Đây vốn là nền tảng của đạo nghĩa. Khi đặt cái tôi và lợi ích của mình lên trên hết, tâm trí chúng ta sẽ bị chìm trong những thủ thuật của tâm, dẫn đến dối trá, thao túng người khác để đạt mục đích. Điều này không chỉ làm tổn thương người khác mà còn tự phá hủy uy tín và nhân cách của chính mình, đồng thời mất đi những kết nối chân thật và bền vững trong tương lai. Thay vì chỉ theo đuổi những giá trị tạm thời hay lợi ích ngắn hạn, hãy cố gắng hướng tới sự hài hòa giữa đôi bên. Vượt ngoài giao tế cá nhân, nghĩ rộng hơn cho thế gian, biết phát những hạnh nguyện tốt đẹp cho hết thảy chúng sanh hơn là chỉ ước ao cho riêng mình. Thường xuyên thực tập hạnh cao thượng, giảm bớt mong cầu cá nhân, vị tha, khoan dung, bồi đắp tâm lượng rộng lớn. Suy cho cùng, đạo nghĩa chính là cái gốc bền rễ hơn cả. Đạo nghĩa giúp quan hệ giữa người với người và giữa người và thế gian được duy trì trong tỉnh thức và lành thiện. Điều thứ 7. Với người đừng cầu mong thuận ý mình, vì thuận ý mình thì lòng tất kiêu căng. Khao khát được người khác đồng thuận và tán dương là một bản năng của cái tôi, nhưng đó cũng là con đường dẫn đến suy thoái nhận thức. Đôi lúc chân lý chỉ được nhận thức được đằng sau sự va chạm giữa các luồng tư duy khác biệt. Lòng kiêu căng, bản ngã, cái tôi sẽ phát triển mạnh mẽ khi tâm thức không còn gặp phải sự kháng cự nào. Khi mọi ý muốn đều được chấp thuận và khen ngợi, ta bắt đầu lầm tưởng ý chí cá nhân là chân lý khách quan. Ta thấy mình đứng trên cao, bình yên và tự do tuyệt đối. Đây là một trạng thái mù quáng nguy hiểm, nơi con người mất đi khả năng tự kiểm soát và thấu cảm, coi mình là thước đo duy nhất của đúng sai. Thuận với mình cũng tốt, nghịch ý mình cũng tốt luôn. Tâm thế vững vàng sẽ không còn ngại lời hay tiếng xấu, lời khen tiếng chê, chúng trở thành gió thoảng qua, không khiến người ta lay động. Vì thế đừng sợ hãi hay ghét bỏ những người nói không, cự tuyệt mình, chê bai hay chỉ trích mình. Đôi khi một thế giới, nơi tất cả đều nói đúng ý mình cũng chưa chắc là nơi tốt đẹp. Đôi khi một vài phản biện hợp lý, đúng đắn mới là thứ giúp một người cầu tiến cần đối đầu để vượt lên, hòng đạt đến một trình độ cao hơn của tâm thức. Điều thứ 8. Thi ân đừng cầu đền đáp, vì cầu đền đáp thì là làm ơn có mưu đồ. Điều thứ 8 này bàn về sự tinh khiết của hành vi tử tế và cái bẫy của sự đổi trác tâm linh. Đôi khi trong cuộc sống, chúng ta hay trách cứ ai đó rằng tôi từng giúp họ, nhưng khi tôi gặp chuyện thì nhờ họ không giúp. Giúp người là việc của mình, người ta có giúp mình hay không lại là chuyện của họ. Nếu việc thật thiện tự khắc có quả báo tốt đẹp của nó, nhân quả được ghi rõ ràng nơi 10 phương 3 cõi,
cần gì chúng sanh phải ghi nhớ mới đáp đền. Không nên dùng giá trị của mình để trói buộc người khác. Làm như thế tức là tự mình làm mất đi vẻ đẹp của sự giúp đỡ, của sự hành thiện của mình. Thậm chí là thiếu lòng đại lượng, biểu hiện một bụng dạ hẹp hòi và toan tính. Hành động làm ơn, giúp đỡ trong trạng thái cao thượng nhất phải là sự tuôn trào tự nhiên của lòng tốt, vô tư lự, không suy tính, không để bụng. Tuy nhiên, ranh giới giữa thi ân và đầu tư đôi khi rất mong manh. Giúp một ai đó, nhưng trong lòng vẫn âm thầm nuôi dưỡng một sự kỳ vọng về lòng biết ơn hay một sự đền trả trong tương lai, thì hành động ấy đã mất đi tính thánh thiện. Nó không còn là lòng tốt mà trở thành một cuộc đổi trác có trì hoãn. Cầu mong đền đáp, ta tự trói buộc mình vào người nhận ơn bằng một sợi dây nợ nần vô hình. Nếu đối phương không đáp lại như kỳ vọng, tâm ta sẽ nảy sinh oán hận, thất vọng và khinh thường. Như vậy, hành động vốn dĩ để tạo ra phước báu lại trở thành nguồn cơn của sự đau khổ và trói buộc. Sự giúp đỡ trở thành gánh nặng cho người được giúp. Một việc dù khởi đầu tốt đẹp nhưng dần hồi lại đi vào khuynh hướng cực đoan, vậy còn ý nghĩa gì? Vì vậy, hãy xem việc thi ân, trợ giúp người khác như một đôi dép bỏ đi, không cần tới nữa. Tức là làm xong rồi quên, không để trong tâm, không có vướng bận. Nguồn cơn để làm được thế này chủ yếu là nhờ quán chiếu vô ngã. Không thấy mình là người giúp, không thấy người được giúp, không thấy hành vi giúp đỡ. Thoát ra cả ba đối tượng này thì tâm thức hoàn toàn tự do. Không cầu quả báo nghiệp lành, cũng không cầu được đền ơn lại vào một lúc nào đó về sau. Điều thứ 9. Thấy lợi đừng cầu chia phần, vì cầu chia phần thì lòng tham không dừng được. Khi một cơ hội mang lại lợi lộc xuất hiện, bản năng con người thường nảy sinh xu hướng muốn mình cũng được hưởng, được nhúng vào, chia phần. Đây là một hành vi phản xạ nhằm khẳng định sự hiện tồn và quyền lợi của cái tôi. Ham muốn vốn không xấu, nhưng nếu vượt quá nhu cầu và khả năng đáp trả của bản thân, hoặc vì để được lợi mà hy sinh nhân phẩm hay làm suy giảm những giá trị khác như thời gian, tình cảm, niềm tin, sự tinh tấn, an lạc, hòa khí, vân vân, hoặc tệ hơn là vì lợi mà gây tổn hại cho người cho vật, thì những ham muốn này đều là đối tượng mà người tu phải cẩn thận phát hiện và giảm bỏ. Vì lòng tham vốn là một hố không đáy, càng được đáp ứng, nó sẽ càng phình to, không bao giờ tự dừng lại. Khi ta luôn tìm cách để có phần trong mọi nguồn lợi, tâm trí sẽ dần mất đi khả năng định vị những giá trị phi vật chất, xem thường các giá trị tinh thần và phẩm hạnh, chỉ còn nhìn thấy thế giới dưới dạng những cơ hội trục lợi, tự trói chặt mình vào lợi ích bên ngoài, mang lại, dần dần sẽ đánh mất tự do nội tâm và khả năng tiến bộ tâm linh. Vì vậy, trước mỗi cơ hội lợi ích mang lại, trước khi thỏa hiệp với ham muốn có được điều đó, hãy cẩn thận suy xét xem mình có đang bị cột chặt thêm bởi xiềng xích của lòng tham hay không. Khi không còn bị ám ảnh bởi lợi ích cá nhân, những việc làm thuần túy của chúng ta tự nhiên sẽ có nhiều ý nghĩa, tâm trí được tự do thêm một bậc, tâm lượng được nở rộng thêm một chút. Vì vậy, hãy học cách mỉm cười trước những lợi lộc không thuộc về mình. Khi tâm trí không bị dính mắc với những thứ phù phiếm nhất thời, nó sẽ có đủ khoảng trống để dung chứa toàn thể bao la. Điều thứ 10. Gặp oan ức đừng cầu biện bạch, vì biện bạch tức chưa xả bỏ nhân ngã. Trong bản năng của con người, sự oan ức là một cú đánh vào lòng tự trọng. Phản ứng tự nhiên và mãnh liệt nhất là nỗ lực tìm mọi cách để minh oan, để trả lại sự trong sạch cho cái tôi. Tuy nhiên, hành động minh oan đôi khi chỉ là một cuộc chiến của những cái tôi khác nhau đang cố gắng bảo vệ chính nó. Khi ta càng cố gắng thanh minh, ta càng dễ sa vào cái bẫy của cố chấp, không ngừng biện bạch, rông dài, tự ti, vạch trần, giận dữ, đáp trả qua lại triền miên, cùng nhau nuôi dưỡng mầm mống của thù hận. Những lời biện bạch đều xuất phát từ cái tôi yếu thế muốn được ve vuốt, từ bản ngã to lớn không được công nhận, chứ không phải từ sự cầu thị sự thật hay chân lý. Vì thế, càng biện minh thì ngã mạn lại càng phình to. Khi ta cố chấp vào việc phải làm cho ra lẽ đúng sai, tâm trí ta sẽ bị trói buộc vào người đã gây ra nỗi oan cho mình hơn là quan tâm sự thật của sự việc. Mà nếu đã là sự thật thì tự nó vốn dĩ vững vàng, cần gì được chứng minh hay biện giải. Sự chứng minh lớn nhất chính là cốt cách, là cách sống của chúng ta qua thời gian, không phải chỉ bằng vài lời của bản ngã. Chịu được oan khiên, kham nhẫn uất ức, xem nhẹ mọi thiệt thòi, không so đo hơn thua với thế gian, chính là con đường dẫn đến đức hạnh cao quý. Trên đây là những điều suy ngẫm tạm thời về 10 điều tâm niệm trong luận bảo Vương Tam Muội. Ở đời vốn chẳng có ai muốn trở ngại, nhưng nếu khéo biết cách chấp nhận thì khi những trở ngại ấy hiện ra, thân tâm ta nhờ đã được tôi luyện trước đó,
mọi chướng ngại sẽ không khuynh đảo được, mà là càng hun đúc mài giũa cho chí khí, đạo hạnh và tâm tánh của chúng ta. Như vàng bị ném trong lửa, lửa nung vàng, khiến vàng thật là vàng vậy.